Okay, so today we are going to correct your writing for students from class IELTS 40. So here they are. Yes, they are looking at my screen now. You can see the list of 4 students here. And this is 4 essays from them. Mr. Dương, Mr. Phúc, Ms. Thuận, and Ms. Diệu. Your writing is here. Hôm nay chúng ta sẽ sửa bài writing của các bạn. And we are working on Camp 13, Test 4, Writing Task 1, Academic. The plans below show the layout of a university sports center now and how it will look after redevelopment. Những cái bảng hình vẽ này bên dưới này nó show ra được, nó chỉ được cái sơ lược và cái ngoại hình hoặc là cái vẽ ra phác thảo của một cái trung tâm thể thao của đại học bây giờ, và nó sẽ nhìn như thế nào sau khi được phát triển trở lại, sau khi được phát triển lại, hoặc tức là xây mới lại á. So this is a present time and this is a future plan. So in this particular task 1, you are given a compass with direction, so it means you can use direction freely in this case, no problem. Remember, if they do not provide you a compass, you cannot assume that it's north, south, east or west side, okay? Nhớ là nó có cái la bàn thì mình mới được nêu lên là đông tây nam bắc gì đó nha. Không có thì không được nha. Okay, so let's see how well you do it. This is your first, please. The current and renovated layout. Renovated means like, are they renovated already? Đã được xây mới. Does it mean they are renovated already or they will be renovated? Careful, but this is a logic problem. Đây là một cái vấn đề về logic. If you say renovated layout, it means that this layout has already been renovated in the past, okay? Nếu em ghi như vậy chứng tỏ là cái layout này nó đã được xây mới lại rồi trong quá khứ. So be careful with this one, the current and future layout. Let's just say the current and future layout, okay? Yes. Or expected layout. Những cái gì được mong chờ trước. The current and expected layout. This is a sorry. This is a kind of logic problem. Excuse me. Vấn đề về logic thôi nha. Cái layout, cái mà layout hiện tại và cái layout được mong chờ, tức là những cái trong tương lai á. Expected layout, it means like people are still expecting it. It means it is in the future. Okay, it's obvious that. The center appears larger after plot development. The existing version is relatively simple. Phiên bản đang hiện hữu, tức là bây giờ. The existing version is like now. Out of courts. The new one is set to offer more sport and amenities. Cái mới thì được tạo ra để mà nó offer thêm nhiều những cái cơ sở vật chất và nhiều thể thao hơn hả? More sports and amenities. Interesting. I think it only okay, more type of sport because you have dance studios and leisure pool and then some other things. Okay. Offer more sport amenities. Đồng ý. I agree. Entrance pool, change room and seating will remain unchanged. Okay. However, the gym will be almost doubled in size
to the east of the center. Chỗ này người ta có hiểu lầm là phía đông của cái trung tâm, thì mình nghĩ là nên the east of the to the east is enough, I think, because when you say the east of the center, people will be like, what center? You know, it can be confusing, so I think it's better to say to the east is enough. Nó chỉ cần là về phía đông là đủ rồi. Chỗ này em bị lỗi rồi. Will be connected. Will be almost double and connected là được rồi. Because you can omit elements that look similar in the same sentence. Có thể bỏ đi những thành tố mà nhìn nó giống nhau trong một câu. So you don't have to say will be connected again. You can just say and connected is enough. And connected to two new stand studio. Cái vụ mà lược bỏ những thành phần đó. Remember? Ellipsis. Lược bỏ. Additionally, the sport hall will replace the outdoor courts on the east side. On the west side, the okay. Outdoor court. Okay. All right, got it. On the west side, the outdoor courts. Wait, there's only, I think, oh yeah, two. There are many courts here. Okay, plural. Có nhiều cái courts ở đây. Thầy ơi, có cần ghi là another outdoor course này. Other outdoor course. Có thêm chữ another hoặc là other. I think on the west side is enough to know that the outer courts here are to the west. You don't have to say anything else. Chỗ này nó đã ghi là bên phía tây rồi mà. Không cần ghi thêm gì đâu. Người ta cũng biết là cái này nằm phía tây rồi. Không cần another cái gì cả. You don't need anything else. On the west side, the outer courts will be or you can just say the current outer court if you want to. Cái outer court hiện tại will be removed to make room for a leisure pool. Two new changing for guests will be built. Thay vì cứ will be hoài, có cách nào nói về tương lai không mọi người? Mọi người nhớ không? Is there any other way to replace will be? You can just say two new changing room for guests are expected to be built. Được mong chờ sẽ được xây dựng. It's not wrong, but just try to vary the way you write it, okay? Nó không có sai, nhưng mình nên cố gắng làm sao mà nó biến đổi biến thiên cái cách mà mình viết. Ý là một đi lượt về. At opposite corners of the sport areas, a sports shop and cafe. A plan for the future, very good. A plan for the future, được lên kế hoạch cho tương lai, very good. Okay. With the former on the west and the latter on the east of the entrance. Okay. Okay, good. Anything else? I think. Did you mention dance studios? Oh yeah, to dance studio. Okay, got it. Okay, and then gym. Opposite sides to the east. Okay, good. It looks good enough, I think. Yeah, good. Good. Now, Miss Thuận, your turn.
demonstrate on two drawings. Its appearance in the future, sự xuất hiện của nó trong tương lai. It's actually quite good. Overall, can be seen that there will be some added items. The word items can be used for features. It can be used for rooms, can be used for places. So items actually quite good. Cái từ items nó có thể dùng để thay thế cho rất nhiều thứ, ví dụ cái nơi chốn, vật dụng, một cái dịch vụ nào đó. Some added items after reconstructions. And some of the outdoor activity will be changed into the indoor one. Yeah, I don't think Miss Diệu have talked about this one. Miss Diệu không có nói về cái vụ mà bây giờ một số hoạt động ngoài trời bị biến thành bên trong nhà. Bởi vì cái chỗ này là bây giờ nó trong nhà hết nè. The whole thing is actually indoor now. But before, outdoor courts, you know. And now it becomes indoor. There will be no change in the middle. Cái will be hoài này nha. Cho nên mình phải thay đổi một chút xíu. You use will be, I think. There's predicted to be. It is predicted. You can say it is predicted to have no change. It is predicted, người ta dự đoán là sẽ không có sự thay đổi nào. It is predicted to have no change. Or it's better to say that no change is predicted. No change is predicted in the middle of its center. Có thể ghi là không có sự thay đổi nào được dự đoán. No change is predicted in the middle of its center. Không có sự thay đổi nào được dự đoán ở cái phần giữa của cái trung tâm này, in the middle of its center, such as. To nha. Predicted to the middle of its center. Sao mà tự nhiên nó lại nêu ra những cái ví dụ cho nên nó hơi kỳ kỳ. I don't think such as here it's a right word to use. I think let's just say which contains, mà nó chứa cái gì. Cái phần giữa của cái trung tâm này mà chứa cái hồ 25m, phòng thay đồ, phòng cái chỗ mà tiếp tân và cái chỗ để ngồi. Chứ em dùng cái chữ ví dụ ra mấy cái đó thì nó hơi kỳ kỳ. I think in this context, the word such as to give example sounds very weird. So I think let's change the word contain, okay? Which contains. No change is predicted to something. Không có sự thay đổi nào được mong chờ đối với cái gì đó. Firstly, there will be no longer. There will be no longer two outdoor courts and one which that will be removed. What, the top, the drawing? Top drawing, you didn't say like top right or top left. Em không có nói là phía trên bên trái bên phải. Đúng ra nó phải là phía trên bên trái. It's actually the top left here. We change leisure pool, you know. Yeah. And one which and one at the top left thôi, không có which ở đây làm gì. And one at the top left of the drawing will be removed to make space for a leisure pool.
Additionally, there will be a construction of two newly changing room. Này phải là tính từ mới đúng nha. Two new changing rooms. Must be two new changing rooms situated at the corner of the southwest and southeast side. Đúng rồi. Okay, good. Cái there will be hơi bị nhiều. You use there will be a lot. You can just say that. Moreover, a new sports shop and a cafe are expected. Được mong chờ, are expected to be built. Được mong chờ được xây dựng, are expected to be built. Which are placed in a western and eastern side. Nó phải là phía tây và phía đông, tại vì em dùng cái dạng tính từ của nó. You are using the adjective form, you need a noun, you know, side. Em dùng dạng tính từ western và eastern thì phải dùng chữ side ở đây, danh từ. Western and eastern sides of the south. What? Phía đông, phía tây và phía đông của cái phía nam. What? Nghe nó phức tạp quá vậy. Why is it so complicated? Let's just say that, okay, let's just say that they are built right next to the entrance, flanking the entrance. Có thể nói là hai cái này á, nó được xây dựng mà nó bó xung quanh hai bên của cái entrance chẳng hạn. Tại sao phức tạp như này? Why do you need to make it so complicated? Em không có nghĩ ra cái kia. Okay, now you know. Which are I expect to be built, which will flank. Cái động từ to flank là kẹp giữa hai bên trái phải, bị tạt ngang sườn á. Which will flank the entrance, mà nó sẽ bo xung quanh cái cổng chính. We will flank the entrance. In addition, in the east are going to be replaced by are going to be replaced by a sport hall which is located next to the seating and two dance studio. It's a new seating and two new dance studio actually. Oh no, seating is old, dance studio is new. Cái seating nó mới cũ, còn cái dance studio là mới. Next to the current seating and two new dance studio, because this is new. There shall be a significant change. Shall be change of the gym in size, which is going to be enlarged to the eastern side and next to the dance studios. You don't need this part. Không có cần cái khúc này nữa. Tại vì em miêu tả thì ta hiểu rồi. If you describe like this, people understand. Then enlarge the eastern side next to the dance studio. People understand it already. You don't have to mention the fact that they're situated at the top of the northeast. Không cần phải nói thêm cái ý này nữa. Cái ý này là dư thừa. This is redundant. You don't need this one anymore. People understand where it is already. So it's better to make it concise, you know. Nó phải cô đọng vừa đủ thôi. Alright, good enough. But there's still a lot of things we need to change here. Vẫn có nhiều thứ cần thay đổi. Now, Mr. Phúc, your turn. Are you excited? Yeah. Of course you should be excited. The sportsman of the future.
He's writing his IELTS writing test 1. Its plan changes after reconstruction. Good. More amenities are going to be provided. Làm đa dạng hóa. Diversifying, to make it diverse. The recreational activities of users. Đa dạng hóa những hoạt động giải trí của những người dùng của nó. Well, actually, it's a good thing that you say diversifying the recreational activities of users. I like it, okay? Khá tốt. Now. Thực sự cái chữ ngay bây giờ, now, thấy nó kỳ kỳ sao á? I think it's better to replace it with currently, hiện tại đi. After entering the sports center through a main entrance in the south. Right opposite the reception, right opposite the entrance. And the heartbeat center, ngay ở cái trung tâm, ngay ở cái trái tim, trung tâm của cái trung tâm này. There's a trying to meet a long pole. And a gym right behind it. A range of outdoor courts lies on both sides of the main building. Cách viết của em có cải thiện rồi đó. I think your writing is getting much more flexible now. Very good. I hope that you can remain like this. You know? Để thầy có thể khen hoài. So I can just give you compliments. I hope that you can remain like this so I can compliment you more in the future. You know? Lies on both sides of the main building. Okay. The future plan mostly shows no change in the existing facilities apart from... Không dám no change đâu. There are actually a lot of changes. But when you say in the existing facilities, well, actually there, I don't agree. Because actually there's a lot of changes. The only thing that doesn't change is the middle part, okay? Cái không thay đổi chính là cái phần ở giữa thôi, chứ còn những phần còn lại là change một đống luôn. So I think it's better to say it mostly show no change. In the existing facility, apart from why the widening, okay, of the gym towards the east and the deconstruction of outdoor courts. Okay. Weirdly enough, this one is not. It's okay. Mặc dù vậy, cái logic nó vẫn tạm ổn. On the right of the entrance. I think to the right of the entrance. But on the right of the entrance, fine. The plan after redevelopment. Sự xuất hiện, sự chui ra. The emergence, very good, of a cafe and a changing room. Okay. Wait a moment. Yeah, but you didn't say on the left side that, right? In the same direction, xem nè, đã bắt đầu chơi nè đó. Xem nè. In a similar direction, in the similar direction, trong một cái hướng giống như thế. In the similar direction. A sport hall will be added, okay? Together with 2 dance studios in the further east.
I think to the further east, I think. In the opposite direction, a sports shop is going to be erected, sẽ được dựng lên. To be erected with another nearby changing room. Moment. Một cái còn lại, một cái sports shop sẽ được dựng lên với một cái còn lại gần cái changing room. Ý là có 2 sports shop hả? Is that what you mean? Like you have 2 sports shops? Yep. No, it's not. There's only one. It's going to be erected. Cái chỗ này có vấn đề về logic này. There's a logic problem here. You need to look at it. But in the opposite direction of what? Cái hướng đối nghịch với cái gì mới được chứ? So I think it's better to say to the left of the entrance, I think. Tốt hơn là nên nói là lấy cái entrance làm cái móc đi. Thì nằm bên trái của cái entrance đi thì nó dễ dàng hơn, I think. It's better to say to the left of the entrance. A sports shop is going to be erected with another nearby changing room. Với một cái phòng thay đồ khác ở gần đó, cạnh đó ha. Okay. A striking feature in the second layout, một cái thứ mà nhìn rất là đập vô mắt người ta, đó chính là trong cái hình vẽ thứ hai là sự xây dựng của một cái leisure pool. A striking feature in the second layout is construction of a leisure pool which is much larger than the old indoor one. Wait, was it the old indoor one? No, the old outdoor one actually. Cái cũ nó phải là outdoor mới đúng nha. Much larger than the old outdoor one, I think. But is it exactly bigger? Let's look at this one. It's not so sure if it's really bigger, you know. It's the shape, it's just different, you know. Cái hình dạng, cái shape của nó hơi bị khác biệt một chút xíu thôi. Nhưng mà nó không hoàn toàn chắc chắn được là nó sẽ là bự hơn hay không. But for sure it's indoor. I think it just say indoor. An indoor leisure pool is much larger. It's larger. Let's just say it's larger, not much larger, okay? Larger than the old outdoor one. Despite some logic problem, I think your essay actually improved, Mr. Phúc. Thực sự là có cải thiện. Good. Let's keep it that way, okay? Now, Mr. Dương, your turn. Are you excited? Yes. You should be maybe. excited. I'm still scared. Scared, huh? You've studied for 3 years with me. You know how it is. You know how it is. Yeah. Bên con nó bé quá, không nghe gì thầy ơi. The diagram detail, động từ detail is a verb, details. Làm chi tiết, hai cái hình vẽ nêu ra chi tiết. The diagram details the present construction of a sports center and management renovation. Looking from an overall perspective. Sẵn sàng xuất hiện trước mặt một điều rằng it's readily apparent that
Lại bị dính cái vụ like rồi kìa, nhìn thấy không? You see, there's a problem like shopping and have a coffee. Trời ơi, thầy đã nhắc bao nhiêu lần rồi, Dương ơi. Why? Chú ý vô, trời ơi. Cứ dính hoài mấy cái này. Should not make this mistake, you know, Dương. Why? Such as outdoor court and expanded gym with additional facilities. Swimming, changing, dancing, and activities largely unrelated to exercise, such as shopping and having coffee. Cái cách viết này cũng khá là mới mẻ. The way you write it, it is actually shows some thoughts, yeah. Các bạn nhìn cái cách viết này xem. Nhìn vào một cái góc nhìn nhận chung thì rõ ràng ra, dễ dàng nhìn thấy được rằng có những kế hoạch để mà loại ra những cái outdoor courts và mở rộng phòng gym với những cơ sở vật chất phụ thêm dành cho chuyện bơi lội, chuyện thay đồ, chuyện múa và những hoạt động gần như phần đông là không liên quan đến luyện tập, ví dụ như là hoạt động shopping, hoạt động uống cà phê. Well, instead of saying like a new cafe or something, like a new shop, he used shopping or having coffee, you know. Thay vì nói về cái cơ sở vật chất đó luôn thì bạn dùng những hoạt động liên quan đến nó. It's actually a good way to write, I think. At the moment, the university main building is flanked by, đúng rồi, flank nè, by large outdoor courts. Look at the word flank. Verb. Usually passive, transitive. Động từ mang tính chuyển tiếp phải có object đằng sau, thường là dạng bị động. Flanked by what? To be at the side of someone or something. Nằm ở bên hông của cái gì đó. Bị kẹp giữa, bị bao phủ, bị flank hai bên. The university's main building. Nhớ là university nó không có phải là vật thể sống, cho nên không có phải s sở hữu cách như vậy nha. The university is not something that's alive. You cannot use apostrophe s like this. And how do you know this is a university, isn't it? Okay, yeah, you mentioned university, yeah. Okay, so the main building of the university is different from the main building of the sports center, so it can create confusion, okay? So be careful with this one. Cái tòa nhà chính của cái đại học nó sẽ khác với lại cái tòa nhà chính của cái sports center, cho nên em viết như vậy nó cũng gây hiểu lầm về logic nữa. Should say that let's say the main building of the sports center is flanked by two outdoor courts. Western courts in favor of a leisure pool. Larger in size than the current pool, than the current one. Nó thay thế, tránh bị lặp lại từ nè. Right, you don't have to repeat the word pool again, you know, just use the current one, which will itself remain unchanged during renovations. The entire main building will not undergo alteration, including the changing room, reception, and seating area. The only slight exception is that the gym on the northern end of the building will be lengthened, bị làm dài ra, will be lengthened eastwards, bị làm dài ra về phía đông ha.
Lengthen. Let's check this word out. Okay. But normally lengthen is it's not something you want. Cái từ lengthen đôi khi nó sẽ liên quan đến một cái điều đó là mình không có muốn điều đó. It's like that. Normally. Okay. Connects with. Chứ này phải là connect có s nha, tại vì cái chủ ngữ của nó là cái gì? Cái chủ ngữ của nó là cái the gym on the northern end of building. This is the subject. So this one is singular, so you have to use connects with s, okay? Will be lengthened to eastward and will connect, I think. And will connect with two new adjoining dance studio. Nó sẽ kết nối với hai cái dance studio mà cạnh đó. The outdoor court on the eastern side will be replaced by sport hall and to the southeast. Lặp lại chữ nè. You repeated the sport hall again. And to the southeast of it. And to the southeast of it, the university will add an additional changing room. Đại học sẽ thêm vào một cái phòng thay đồ thêm vào đó. Southeast of it, the university will add an additional changing room, which is mirror. Cái chỗ này em để vào cái ngoặc này làm gì? Why do you need this parenthesis? Chú thích thế à? You don't have to. Cái này là mệnh đề quan hệ xác định luôn đi. Tại vì sao? Nó là những cái gì mà bổ nghĩa ngay lập tức cho cái changing room này luôn mà. You're giving like information, extra information about changing room directly before this one. So use a... What the hell? So use a relative clause, okay? Definite relative clause. Mà nó được mirror, giống như là được mirror means like you have another one that is very similar to the one you're talking about. Được phản chiếu, phản ánh, giống như được giống như nhân đôi trong cái gương rồi đó. Bởi một cái phòng y chang như vậy. Which is mirrored by the same room by the exact by a similar room. Bởi một cái nha, lần đầu tiên mình nói đến cái nó. It's the first time you mentioned that room. So mirrored by a similar room. By a similar room in the southwestern corner of the plans. And an abutting. What is abutting? You use a lot of words. I have no idea what it is. What? Next to it or touches on the one side. Okay. Cạnh cái gì đó hả? An abutting cafe. Abutting. Abutting. Okay. Cafe to the west.
A large entrance area will not be impeded in any way. Cái khu vực đi vào lớn nó sẽ không có bị cản trở trong bất kỳ cách nào. Will not be impeded in any way. But a new sports shop will open. Sẽ mở. Will open next to the westernmost changing room. Cạnh cái phòng changing room mà ở sát cái phía bên phía tây nhất ha. Hai cái điều này nó đâu có ngược nhau đâu. These two are actually not the opposite of each other. So you should not use the word but here. Và hai điều này thực sự nó cũng không có hề liên quan đến nhau lắm luôn á. These two are actually not really related to use the word but here. Hai điều này thực sự không có liên quan luôn á. I think just say and, I think. All right. Lot of places here and there to correct it. But normally I think you are slowly having some sense of style. Good. Slowly. I said slowly because you have learned with me for like 3 years. It's a long time. Such a long time, isn't it? Okay, any question, class? Mọi người có hỏi gì không? Any question for this task 1? No? Because I can't hear you. Because I can't hear you because Miss Diệu, Mr. Phúc and Mr. Dương are all, your phone is all off. Your microphone is on off. Do you have any question? I think no. You sure about that? Yeah. Okay, so remember that you have task 2 to do by next Saturday, okay? And tomorrow we have to do speaking practice. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.